Chắc hẳn là ai khi gia công lăn nhám cũng sẽ gặp phải tình huống này. Đó là hiện tượng vân nhám bị chồng lên nhau, sai bước và cuối cùng là sản phẩm sẽ mất thẩm mỹ. Như ví dụ ở trên mình đã lăn thử 5 điểm trên cùng một trục và chỉ có một điểm là lăn đúng bước. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cách cá nhân mình thường lăn nhám để tỷ lệ lăn đúng cao hơn nhiều so với cách cứ đặt dao lên và ép dao rồi lăn. Cách mình thường dùng là lăn tạo vân đơn lẻ trước rồi mới tạo vân bằng dao đôi. Ở đây mình dùng dao lăn đơn có gắn 2 bánh lăn trái và phải. Dao này mình đã phay thêm một rãnh lắp bánh lăn nữa cho tiện việc thay đổi dao. Ở đây mình sẽ dùng bánh lăn hướng trái để lăn trên phôi trước. Sau khi lăn hướng trái xong, mình sẽ đổi dao hướng phải để lăn. Việc đặt dao để lăn đường chéo ngược lại rất quan trọng, vì nó lệch thì lăn cũng sẽ lệch luôn. Cách đặt dao sẽ là đỉnh của bánh lăn sẽ ăn khớp vào đáy của rãnh đã lăn trước đó. Như vậy hai đường chéo sẽ cùng một điểm xuất phát, thì sẽ không có hiện tượng bị trèo vân nhém. Ok, bây giờ chỉ cần đẩy tâm vào và lăn thôi. Khi kiểm tra lại vân nhám đã đúng rồi thì mình sẽ dùng dao đôi đặt lên các rãnh mình đã lăn và tiếp tục lăn để hoàn thiện sản phẩm. Nguyên lý hoạt động của dao lăn này là có hai bánh lăn, một cái xoắn hướng trái và một cái hướng phải. Khi hai bánh lăn trên phôi sẽ tạo thành hai đường chéo cùng bước với nhau, sẽ thành các vân caro ở trên bề mặt của phôi. Tổng kết lại, cách này của mình sẽ tạo sẵn những đường kẻ chính xác ở trên phôi và việc của bánh lăn là chỉ cần lăn trên những đường kẻ đó. Một ví dụ dễ hiểu hơn là nó sẽ giống như xe lửa luôn chạy theo trên đường ray vậy. Còn đây là mình sẽ lăn thêm vài đường ngẫu nhiên nữa. Các bạn có thể thấy nó mang tính hên xui lắm, vân lại sai nữa rồi. Ok, cách này mình thường dùng để lăn những trục to và dài, tỷ lệ thành công rất cao. Vì nhỡ chẳng may trục dài bước lăn sai thì sẽ xấu sản phẩm. Việc vớt bỏ đi và lăn lại lần nữa thì sẽ rất tốn công và thời gian. Đó là cách của cá nhân mình. Còn bạn nào có cách hay hơn, tối ưu hơn cho các đơn số lượng nhiều thì hãy chia sẻ cho mọi người cùng học hỏi nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.